Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Girl Secret. Video của ngày hôm nay mình thật sự rất là hào hứng luôn. Bởi vì các bạn biết sao không? Hôm nay mình sẽ unboxing những món mà mình đã order trong cái dịp Black Friday. Một trong những cái điểm mà mình nghĩ Phần Lan họ còn thua Việt Nam mình rất là nhiều, đó chính là cái phần shipping nha các bạn. Ở Việt Nam mình cứ order, sau đó là khoảng 2 hoặc là thậm chí những người ta giao trong ngày luôn. Thế nhưng mà mình order ở Phần Lan và tới ngày hôm nay thì mình mới có thể làm cái video unboxing cho mọi người. Vậy thì video của ngày hôm nay thì như các bạn đã thấy ở dưới chủ đề đó, mình sẽ unboxing cùng với lại Swatch những cái sản phẩm mà mình đã mua trên tay để mà cho các bạn cùng chia sẻ cái niềm vui này với mình nha. Cái phần unboxing này nó không thể nào thiếu cái phần dao rọc giấy được. Vậy thì bây giờ mình sẽ cứ bóc tạm một cái đi ha. Mình sẽ unboxing cái hộp này trước. Mình vẫn còn một món nhưng mà nó chưa về tới nhà. Đó là một cái máy Foreo mini. Nhưng mà mình không thể nào đợi thêm được nữa rồi các bạn. Nó quá lâu, không thể đợi được nữa rồi. Nên là hôm nay có bao nhiêu thì mình sẽ mở bấy nhiêu để mình bóc ra cho các bạn xem nha. Trời ơi, thật sự luôn á. Mình mong chờ cái máy này đã lâu lắm rồi đó. Mình được giảm giá 40%. 40% lận đó các bạn. Ai mà khoan nha, mở sao vậy ta? Excuse me, I cannot wait anymore guys. Okay, here we go. Trời ơi, đã không thể. Mình đã nóng lòng thì chớ mà cái thằng Foreo này nó còn bọc. Mà nó còn bọc nhiều lớp nữa chứ. Ôi, rất là nặng nha mọi người ơi. Mùi nhựa. Chết rồi. Cái mặt nạ thì mình order cùng với lại cái máy Mini 2. Chết rồi, không có mặt nạ thì sao mà xài ta? À đây. Đây là các bạn, họ sẽ cho bạn một cái mặt nạ như thế này cùng với lại một cái khay. Trời ơi các bạn ơi, thật luôn đó, cái cảm giác mà đợi lâu lắm rồi nó mới về tới nhà, thật là một cảm giác vô mốt. Ai cu. Chết rồi, máu dồn lên não rồi các bạn ơi. Mình sẽ tiếp tục cái hộp này ha. Các bạn biết đây là hộp gì không? Mình nghĩ đây là một hộp nước hoa á. Để mình cho các bạn xem khi mà mình mở. Các bạn biết sao không? Tại vì gần sắp đến dịp Giáng sinh rồi nên là mình phải gỡ mấy cái hộp này kỹ để mà lấy cái hộp để tặng quà cho người khác á các bạn. Bởi vì mấy cái đợt Giáng sinh này nè, mấy cái hộp này quý dữ lắm. Nên là mình phải mở kỹ để mà lấy cái hộp để tặng gói quà cho người khác nữa. Ở bên Phần Lan người ta có một cái phong tục là Giáng sinh thì mọi người sẽ tặng quà cho nhau. Đó, và mình rất là thích cái phong tục này. Đây, khi mà mở ra thì nó sẽ như thế này. Đây là một cái chai CK 100ml. Thật ra là mình đã mua tới 4 chai rồi. Đâu rồi ta? 2 chai ở ngoài kia. Đây là một cái chai nước hoa unisex. Mình mua một hộp cho bạn trai của mình nên là mình sẽ mở một cái hộp của bạn trai của mình ra cho các bạn xem nha. Đây, CK á, của nam, riêng của nam thì khi các bạn mua về thì nó sẽ như thế này nè. Nó sẽ có một cái nắp và sau đó một cái pump riêng. Sau đó các bạn ịt vô. Chai tiếp theo đó chính là của Elizabeth Arden. Cái lý do mà cái thằng này không có trong hộp là bởi vì mình mua cái thằng này tại hãng. Và cái em này là một cái em kem dưỡng đa năng đó các bạn. Nhưng mà mình mua về với lý do chỉ để làm dưỡng môi thôi. Để mình cho các bạn xem cái chất của nó nha. Bóp ra như thế này. Đó. Như vậy thì hơi nhiều rồi đó. Tại vì bây giờ mình không có dùng son dưỡng. Đừng có chói nó được không? Đây. Cái mùi này á các bạn, mình không có thích nó một tí nào cả. Bởi vì cái mùi nó hơi mang hướng hóa học một xíu. Từ nãy đến giờ mình mở một số hộp của Kicks rồi đó. Nhưng mà các bạn biết Kicks là cái gì không? Kicks nó giống như là một cái Sephora ở Mỹ, nhưng mà nó là ở Phần Lan. Ở Mỹ thì nó sẽ có Sephora, còn ở Phần Lan thì nó sẽ có Kicks. Hộp này khá là bự nha các bạn. Đây.
mình mua một cái sữa rửa mặt của Kiehl's dạng gel và một cái toner của Kiehl's của bông. Cái dòng hoa cúc này là cái dòng rất là nổi tiếng của Kiehl's, nên là mình muốn thử xem nó là sao. Để mình ngửi cái mùi. Cái sữa rửa mặt này các bạn, thật ra là nó có hương liệu nha, chứ không phải là nó không mùi, không hương liệu đâu. Nên là các bạn cũng hãy để ý. Nhưng mà cái mùi của nó rất là dễ chịu. Cái mùi theo kiểu hơi hoa cúc một xíu, nhưng mà nó là cái mùi hương liệu nha các bạn, không phải mùi tự nhiên đâu. Để mình xem cái thằng này, các bạn nhìn thấy nè. Thật ra thì khi mình nhìn thấy ở trên mạng á, mình nghĩ là cái chai này nó sẽ bự lắm chứ. Nhưng mà thật ra khi mà mình cầm về tới nhà thì nó cũng chỉ giống như những cái chai Clinique của mình thôi, cũng không quá là bự lắm. Cái chai sữa rửa mặt này mình mua 230ml và cái chai này là 500ml. Khi mà mình mua đợt sale thì nó giảm giá khoảng 25%. Với thằng Kiehl's á thì thường thì nó sẽ có tem như thế này nè các bạn. Đó, thường thì nó sẽ có tem như thế này, các bạn phải gỡ tem ra. Trời, các bạn biết không, những ai mà đã từng uống trà hoa cúc á thì cái mùi của nó y chang luôn đó các bạn. Mùi y chang như cái mùi trà hoa cúc luôn đó. Và mình thì rất là thích cái mùi đó. Nói chung là nó y hệt như cái mùi trà hoa cúc mà kiểu như là những cái chị mà mới đẻ xong rồi uống cái trà hoa cúc mà cái hộp một vàng vàng trụ trụ á, y hệt như cái mùi này luôn. Ta-da. Đây là một nước hoa của Ariana Grande. Đây là ca sĩ khá nổi tiếng nè các bạn. Cái này là mình mua cho chị của mình nên là mình nghĩ là mình không nên bóc ra. Nhưng mà cái mùi của em á là một cái mùi cực kỳ ngọt. Nói chung là cái nước hoa này nó chỉ có ngọt thôi. Và mình được mua giảm giá 50%. Và khi mà mình thử nước hoa á, thì bạn trai của mình kiểu như là rất là thích cái mùi này. Và kiểu như là cứ hối thúc mình mua đi á. Nhưng mà mình thì thật sự cũng thích nước hoa ngọt, nhưng mà mình không thích kiểu ngọt đến như vậy, nên là thôi mình nhường cho chị gái của mình. Mình thấy ở bên nước ngoài á, họ hay có những cái dòng nước hoa giống như là của Rihanna, xong rồi Justin Bieber, xong rồi những cái ca sĩ nổi tiếng ở bên Mỹ á. Nhưng mà mình thấy ở Việt Nam thì người ta không có hay bán những cái loại nước hoa đó. Nên là mình nghĩ là khi mà mình cho các bạn xem cái hiệu nước hoa này thì các bạn nghĩ là nó sẽ hơi lạ. Nhưng mà giá của cái em này là mình nhớ không lầm là khoảng 1.200.000 50ml, cũng không quá rẻ đâu các bạn. Nó cũng thuộc cái tầm trung đó nha. Hai em này là hai em drugstore. Thì với cái em này á, thì mình đã mua đi mua lại rất là nhiều lần rồi. Và mình đang có ở trong giỏ của mình á, có rất là nhiều em. Đây là một cái kem dưỡng tay Vaseline. Cái em Vaseline này á, nó rất là rẻ. Và khi mà các bạn thoa và các bạn tháp bổ nhẹ lên tay á, thì những cái kem này nó sẽ thấm hết. Và nó sẽ không cho các bạn cái cảm giác bị dày, bị dính khi mà các bạn sử dụng cái kem dưỡng tay. Một điểm mà mình ghét nhất ở cái sản phẩm này đó chính là cái mùi của nó thật sự rất là nồng. Nhưng để mà nói theo cái mặt gọi là một cái sản phẩm kem dưỡng tay tốt, giá bình dân, thì mình highly recommend em Vaseline màu hồng này. Cái em Carmex này á, thì mình đã làm trong một cái video những sản phẩm yêu thích giá bình dân của mình rồi. Mình sẽ để link ở đây, các bạn có thể bấm vào để theo dõi nha. Ok, cái sản phẩm này á mình đã mua lâu lắm rồi và mình nghĩ là mình đã mặc nó nát bấy nhầy luôn rồi. Chắc là các bạn đã biết đó chính là một cái áo bông. Hiệu này là một cái hiệu Only. Only là một cái hiệu cũng giá bình dân, nó mắc hơn của cái hàng H&M một xíu. Mình mua một cái áo bông với lại một cái quần da để mặc chung với cái áo bông này. Thì hai sản phẩm này mình đều được giảm giá 50%. Và các bạn thấy cái quần da này không? Đây là một cái quần da mình cảm thấy thật sự rất là hài lòng khi mà mua ẻm á. Bởi vì cái chất của nó thật sự y chang như cái quần legging luôn đó các bạn. Mà mình không hiểu tại sao mà nó có thể làm một cái loại da như thế này mà có thể co giãn y hệt như cái quần legging luôn. Nói chung là hai sản phẩm này mình nhớ không lầm thì sau khi giảm nó chỉ còn khoảng 300 đến 350 thôi. Và mình cảm thấy rất là hài lòng khi mà đã chi trả cho hai sản phẩm này. Các bạn thấy cái hộp này sao? Các bạn nghĩ cái hộp này nó rất là xấu đúng không? Xấu nhất trong tất cả các hộp. Nhưng các bạn ơi, đây chính là cái hộp giá trị nhất trong tất cả những cái hộp mà mình đã bắt. Các bạn biết tại sao không? Bởi vì đây chính là một cái hộp của Charlotte Tilbury. Đây là một trong những cái hiệu mà mình yêu thích nhất. Ta-da!
Nếu như mà các bạn đã follow Instagram của mình á, Instagram của mình là Trinh xếp gạch Lucia, mình sẽ để ở đây nha, thì các bạn có thể dễ dàng xem hơn. Thì nếu các bạn có theo dõi Instagram của mình á, thì mình đã post cái này trên Instagram rồi. Bạn trai của mình đã mua cho mình vào cái dịp sinh nhật của mình á. Thì đây là một cái tấm thiệp chúc mừng sinh nhật. Đây là Gratis på födelsedagen Trinh, jag älskar dig. Cái này nó có nghĩa là chúc mừng sinh nhật Trinh, I love you. Tiếp theo đó thì mình sẽ có một lá thư của Charlotte Tilbury như thế này, để mình sẽ mở cho các bạn xem nha. Thật ra thì Charlotte Tilbury á, mình đã mua nó khoảng được 3 lần rồi. Và mỗi lần mà mình mở cái Charlotte Tilbury ra thì mình cảm thấy thật sự họ rất là chăm chút với cái sản phẩm của họ luôn. Những lần trước thì mình chỉ có mua những cái son bình thường thôi, thì họ cũng gói cho mình một cái hộp như thế này. Họ gói có tâm đến mức mà mình không muốn vứt nó đi luôn đó các bạn. Đây, trong cái bức thư này thì nó sẽ đề cập những cái sản phẩm mà mình đã mua nè, và những cái sản phẩm mà nó có trong cái hộp này. Ok, các bạn nhìn thấy cái lá thư của Charlotte Tilbury cũng rất là đẹp nè, rất là đẹp và đơn giản. Cái này là do mình đã xé cái tem đó rồi nên là nó sẽ hơi rách một xíu, nhưng mà khi các bạn mở ra thì nó sẽ có một cái tem dính như thế này. Sau đó là các bạn sẽ xé nó ra như thế này. Trời ơi, các bạn thấy không, rất là hồi hộp nha. Nó sẽ có một miếng như thế này nữa, chúng mình sẽ bỏ ra. Đây, cái hộp này nhỏ nhưng mà nó có rất là nhiều sản phẩm trong này nha các bạn. Món đầu tiên thì mình sẽ lấy cho các bạn xem. Món bự nhất đi, Việt Nam ham to. Ok, đây là một cái hộp phấn má hồng cộng với lại cái phấn bắt sáng của Charlotte Tilbury. Đây, nó sẽ như thế này. Cái hộp này khi mà cầm lên thì rất là nặng tay nha các bạn. Nhưng mà các bạn biết tại sao không? Khi mà mình mở cái hộp này lên đó thì bình thường những cái sản phẩm khác nó sẽ có miếng seal ở sản phẩm, và nó sẽ có một cái miếng seal ở cái gương, nhưng mà cái sản phẩm này thì nó không có seal gì hết. Để mình sẽ swatch trên tay cho các bạn xem. Đây là sản phẩm dạng kem các bạn ơi. Khi mà đục sản phẩm vào thì nó rất là mượt. Để mình chấm lên mắt, hay là mình chấm ở đây. Các bạn có thấy sự khác biệt gì không? Chết rồi, không có sự khác biệt gì hết. Come on Charlotte Tilbury, don't make me disappointed. Sao mình cảm thấy cái Charlotte Tilbury này nó không có lên màu luôn đó. Sản phẩm này thì nó sẽ không có mùi, nhưng mà lý do tại sao khi mà mình swatch thì nó lại không có màu ta? Các bạn nhìn thấy không? Không có màu gì hết, nó chỉ có hơi ẩn ẩn như thế này thôi. Oh my god, you break my heart. Oh no, Charlotte Tilbury. Đây chính là cái hộp giá trị nhất trong tất cả những cái hộp mà mình đã bóc. Ok, một cái sản phẩm tiếp theo đó chính là một cái chì viền môi của Charlotte Tilbury. Đây là một cái chì kẻ môi màu đỏ. Đây. Ban đầu khi mà mình nhìn cái nắp này các bạn, mình hoảng hồn luôn. Trời đất ơi, cái màu gì mà sao mà nó đỏ và nó chói quá vậy. Nhưng mà khi lên trên môi thì cái màu đỏ này nó khá là lạnh và nó cũng khá là sexy nữa. Ok. Tiếp theo đó, đây là một cái cây son Charlotte Tilbury màu Love Bites. Các bạn biết sao không? Những cái cây son của Charlotte Tilbury á, khi mà họ di chuyển về, thường thì những cái cây son của các bạn nó sẽ hay dễ bị chạm nắp lắm. Đây là cũng là một trong những điểm trừ của Charlotte Tilbury luôn. Nhưng bây giờ mình sẽ đánh cái son này lên môi xem như thế nào. Thật sự là mình khá là thất vọng vào cái má hồng của cái Charlotte Tilbury này luôn á. Để xem cái son này sẽ như thế nào nha. Một trong những cái điều mà mình thích nhất của Charlotte Tilbury á, đó chính là cái mùi son của nó thật sự rất là thơm. Kiểu như mỗi lần mà mình mở nắp son của Charlotte Tilbury á, thì mình cứ hít hà mãi. Các bạn cảm thấy cái màu này nó như thế nào? Mình thì cảm thấy nó hơi dừ một xíu. Come on! Trời ơi, sao cái lần này của Charlotte Tilbury nó khiến mình... Hộp Charlotte Tilbury là một cái hộp khiến mình hào hứng nhất luôn á. Đây là một cái màu đỏ mà nó hơi pha một chút cam. Bởi vậy nên là nó khiến cái răng của mình nó không có được trắng quá, mà nó hơi bị ngã vàng nữa chứ. You know, đây là một trong những cái điểm trừ mà khi các bạn đi mua hàng online đó các bạn. Ok, sản phẩm cuối cùng của Charlotte Tilbury mà mình đang sở hữu, đó chính là một em son dưỡng, cũng là màu đỏ luôn. Bởi vì các bạn biết sao không? Sắp tới Noel rồi nên là sẽ mua màu đỏ cho nó nổi bật và sexy á.
nhưng mà chất work. Đây là một cái em son bóng của Charlotte Tilbury, màu mình có là Red Fiction. Tay của sợi son này mình có là chỉ là sợi son mini thôi nha các bạn, để mình swatch trên tay cho các bạn xem. Lúc đầu thì mình cứ kỳ vọng là những cái sản phẩm hoặc là những cái cây son của Charlotte Tilbury thì nó sẽ có mùi bơ thơm ngát, nhưng mà cái cây son này nó không có mùi gì hết. Thật sự là mỗi kiện không có mùi gì hết đó các bạn. Charlotte Tilbury, kill me please. Ok, vậy là đã xong 4 sản phẩm của Charlotte Tilbury. Trong cái hộp này các bạn, nó sẽ có 2 cái sản phẩm thử của Charlotte Tilbury. Cái mà mình chọn là một cái Charlotte Tilbury Magic Cream và một cái là Clay Mask. Đây, nó có một cái bảng như thế này, và bên phía đằng sau thì nó sẽ có một cái túi như thế này. Và cái túi này các bạn, mình cảm thấy là nó nhiều hơn với lại những cái sản phẩm thử mà mình đã order trước của Charlotte Tilbury á. Mình cố tìm xem là trọng lượng của nó là bao nhiêu gram, nhưng mà mình thật sự nó không có ghi ở trong này luôn. Nhưng mà mình nghĩ là với một cái túi như thế này á, thì ít gì mình cũng có thể sử dụng nó chắc tầm khoảng 4 đến 5 lần luôn đó, bởi vì nó rất là nhiều. Đây, đó, rất là nhiều sản phẩm trong này luôn. Mình nghĩ là với thằng mask này thì mình nghĩ cũng dùng được 4 đến 5 lần luôn đó. Nói chung là những cái sản phẩm thử đợt này của Charlotte Tilbury nó rất là xịn sò, và đây chính là những cái thằng khiến mình cảm thấy xịn sò nhất trong 4 thằng này luôn. Khi bước vào một cái mùa Black Friday á, thì mình luôn niệm trong người mình rằng không được mua nữa, không được mua nữa, không được mua nữa. Thế nhưng mà những cái sản phẩm này các bạn, nó cứ sale mà kiểu như là nó sale đến cái mức mà cảm giác là mình không thể nào không mua. Và khi mà mình mua xong, và sau cái đợt sale thì mình cũng giống như là ăn chay luôn. Kiểu giống như là mình không còn hứng thú để mà tìm những cái sản phẩm mà mình muốn mua nữa. Kiểu giống như là bị cắt đứt hết những cái giác quan ghiền mua sản phẩm luôn đó các bạn. Các bạn cũng vậy nha, đừng có như mình, đừng có mua nhiều quá. Ok, nói tóm lại thì video đến đây là thật sự đã hết rồi đó. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã dành thời gian để xem hết cái video ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Bye.